tọa lạc phía đông bắc của thành phố Phan Thiết, cách trung tâm khoảng 24 km và chỉ cách làng chài Mũi Né 3 km. Gành Mũi Né tự hào là mảnh đất liền nhô ra xa nhất của vùng đất Mũi Né. Nơi đây, sát bên Hòn Rơm và cùng với Mũi Cây Gà ở phía nam, tạo nên bức tranh hùng vĩ cho vùng biển Vịnh Phan Thiết. Với vị trí khá xa trung tâm và lộ trình gập ghềnh, gành Mũi Né vẫn giữ nguyên được vẻ hoang sơ, còn nguyên phác họa tự nhiên chưa bị du lịch quá đà. Đây là điểm hẹn lý tưởng cho những ai mải mê đón bình minh rạng rỡ hay hoàng hôn lãng mạn, khi ánh nắng vàng rực khắp không gian, cùng những đợt sóng biển trong xanh vỗ lên những tảng đá đã bị bào mòn qua hàng triệu năm bởi gió và sóng biển, tạo nên lớp bọt nước trắng xóa. Từ đây, tầm mắt len lỏi đến Hòn Lao, là hòn đảo đá hoang sơ cách bờ khoảng 650 mét, diện tích khoảng 2,4 hecta và cao 30 mét so với mực nước biển. Hòn Lao như một biểu tượng độc đáo, khắc họa nét tự nhiên nguyên sơ của Mũi Né và mở ra bức tranh thiên nhiên đầy mê hoặc. Mũi Né, vùng đất mang hơi thở của biển cả, nơi giao thoa giữa thiên nhiên hoang sơ và nhịp sống sôi động của một trong những điểm đến nổi tiếng nhất tỉnh Bình Thuận. Tên gọi Mũi Né không chỉ là một địa danh, mà còn gắn liền với câu chuyện của những ngư dân vùng biển. Từ bao đời nay, họ xem nơi đây là chốn trú ẩn mỗi khi bão biển kéo về. Mũi là phần đất nhô ra biển lớn, như cánh tay vươn dài của đất liền, còn Né có nghĩa là sự né tránh giông tố, là nơi che chở trước những ngày biển động. Mũi Né có diện tích khoảng 35 km vuông, kết nối với trung tâm Phan Thiết bởi hai tuyến đường song song quan trọng là Nguyễn Đình Chiểu và Võ Nguyên Giáp, những con đường huyết mạch của ngành du lịch địa phương. Đặc biệt, sân bay Phan Thiết đang được xây dựng, nằm trên đường Võ Nguyên Giáp, hứa hẹn tạo sự kết nối nhanh chóng giữa nơi đây với các đô thị lớn, mở ra nhiều cơ hội phát triển hơn nữa. Thiên nhiên đã ưu ái cho Mũi Né những bãi biển dài, cát trắng mịn và nước biển trong xanh, cùng với những hàng dừa cao vút, đung đưa trong gió biển. Đặc biệt, nơi đây còn sở hữu những cồn cát kỳ vĩ, hình thành qua hàng triệu năm do tác động của gió và nước. Những đồi cát vàng và đỏ, với đường nét uốn lượn như những dải lụa mềm mại, không chỉ tạo nên một cảnh quan độc đáo mà còn là điểm đến lý tưởng cho những ai yêu thích trượt cát và khám phá thiên nhiên. Về khí hậu, Mũi Né mang đặc điểm của nhiệt đới gió mùa, nhưng lại khô hạn hơn so với nhiều vùng khác ở Việt Nam. Nơi đây có hai mùa rõ rệt là mùa khô, từ tháng 11 đến tháng 4, với thời tiết mát mẻ, ít mưa, nắng nhiều, là điều kiện lý tưởng để tận hưởng vẻ đẹp biển cả. Còn mùa mưa, từ tháng 5 đến tháng 10, với lượng mưa tăng nhưng không kéo dài, vẫn có nhiều ngày nắng đẹp, không ảnh hưởng nhiều đến các hoạt động du lịch. Nhiệt độ trung bình dao động từ 25 đến 30 độ C, cùng với gió biển mạnh, tạo điều kiện lý tưởng cho các môn thể thao dưới nước như lướt ván buồm. Ban đầu, Mũi Né chỉ là một dải bờ biển hoang sơ, với những đồi cát đỏ rực như sa mạc nằm cách xa dòng chảy nhộn nhịp của giao thông, chỉ lác đác vài xóm chài mộc mạc với tên gọi xóm Ba Chòi. Sau năm 1975, khi đất nước thống nhất, vùng đất này dần nhận được sự quan tâm về hành chính. Tháng 3 năm 1979, thị trấn Mũi Né ra đời, mở đường cho quá trình đô thị hóa mạnh mẽ, và đến tháng 12 năm 1982, phường Mũi Né chính thức được thành lập, một bước ngoặt đánh dấu sự chuyển mình từ làng chài truyền thống sang khu du lịch hiện đại thuộc thành phố Phan Thiết. Trong hàng trăm năm, làng chài Mũi Né đã làm mái nhà của bao thế hệ ngư dân, chuyên mưu sinh từ biển khơi. Nhờ vào vị trí thuận lợi với vùng biển tĩnh lặng, nơi đây trở thành điểm neo đậu tự nhiên cho những chiếc thuyền ra khơi. Theo các tài liệu lịch sử, làng chài này từng là trung tâm sản xuất nước mắm truyền thống danh tiếng của Phan Thiết, khắc họa rõ nét mối liên hệ thiêng liêng giữa con người và biển cả. Trải dài theo con đường Huỳnh Thúc Kháng, làng chài hiện lên với vẻ đẹp mộc mạc đậm chất biển. Gần 1 km ven bờ, những hàng dừa cao vút và bãi cát trắng mịn tô điểm cho cuộc sống giản dị mà đầy chất thơ. Mỗi buổi sáng, khi ánh nắng đầu tiên len lỏi qua rặng dừa, những chiếc thuyền thúng và tàu cá cập bến, mang theo những mẻ cá tươi rói, là tiếng chuông báo hiệu một ngày mưu sinh mới đã bắt đầu. Chợ hải sản dọc bờ mang đến cho du khách cơ hội thưởng thức đời sống biển với những sản vật tươi ngon, từ mực, tôm, cua, ghẹ cho đến đủ loại cá. Làng chài Mũi Né không chỉ là nơi định cư của những con người gắn bó với biển cả, mà còn là biểu tượng sống động của giá trị văn hóa độc đáo thuộc vùng biển Bình Thuận.
Nơi đây, con người và biển cả cùng viết nên những trang sử được hun đúc qua bao thế hệ, thể hiện qua những phong tục, lễ hội cùng nghề truyền thống mà người dân thực hành với cả niềm tự hào và sự cần mẫn. Mỗi sáng sớm, hình ảnh những chiếc thuyền thúng dịu dàng, tàu cá lao ra khơi và trở về, chở đầy mẻ cá tươi ngon, như lời khẳng định mối liên hệ mật thiết giữa con người và biển khơi. Đó không chỉ là minh chứng cho sự cần cù của ngư dân, mà còn là câu chuyện về sự song hành cùng biển cả qua từng nhịp thở của cuộc sống. Như bao làng chài truyền thống, Mũi Né có lễ hội cầu ngư được tổ chức trong những ngày đầu năm, dịp để người dân tỏ lòng biết ơn với biển và cầu chúc một mùa đánh bắt bội thu, với những mong ước về những ngày biển êm đềm. Đồng thời, tín ngưỡng thờ cá ông tại Lăng Nam Hải Thạch Long, hay còn gọi là tín ngưỡng thờ cá voi, là minh chứng cho niềm tin vững chắc rằng có một vị thần bảo hộ, giúp họ vượt qua sóng gió và thử thách từ thiên nhiên. Bầu Trắng nằm cách Phan Thiết khoảng 50 km về phía đông bắc, mở ra một bức tranh thiên nhiên kỳ vĩ nơi những đồi cát mênh mông giao hòa cùng làn nước trong vắt. Tên gọi Bầu Trắng gợi nhớ đến sắc trắng tinh khôi của cát dưới ánh ban mai sớm hay ánh hoàng hôn rực rỡ, phản chiếu vẻ đẹp nguyên sơ của vùng đất hoang dã. Ở trung tâm của danh thắng này là hồ nước Bầu Trắng, một trong những thắng cảnh ấn tượng nhất của Bình Thuận. Nằm giữa dải đồi cát rộng lớn, hồ nước tạo nên sự tương phản kỳ diệu giữa màu vàng đỏ của sa mạc và xanh thẳm của làn nước. Theo người dân truyền miệng, nơi đây từng là một hồ lớn, nhưng sau khi người dân đắp đập cát để tạo lối qua, hồ đã bị chia thành hai phần. Do bầu trong tiếng địa phương nghĩa là hồ, nên từ rất lâu người dân đã chia là bầu ông và bầu bà, trong đó bầu bà rộng khoảng 70 hecta với chiều rộng tối đa lên tới 500 mét, mang đến cảm giác bao la và mênh mông. Bên cạnh đó, khi đặt chân đến Bầu Trắng, du khách sẽ được ngỡ ngàng trước những dãy đồi cát vàng óng trải dài, được gió và mưa hàng ngàn năm phong hóa thành những khối cát độc đáo, không ngừng biến đổi theo thời gian. Hành trình khám phá càng thêm phần kịch tính khi du khách trải nghiệm chuyến xe bán tải hay xe địa hình chinh phục các dốc cát cao thấp, cảm giác lao nhanh qua từng cồn cát như hòa mình vào sức mạnh mãnh liệt của thiên nhiên, đồng thời đón nhận cảm giác tự do, tràn đầy năng lượng,